Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trên thế giới, có rất nhiều người được phong danh hiệu Thánh Ăn vì sức ăn khủng khiếp. Họ có thể chén sạch một bàn đồ ăn đầy ủ cho chục người chỉ trong thời gian ngắn. Và không chỉ nước ngoài, Việt Nam cũng có rất nhiều Thánh Ăn nổi tiếng, thậm chí khiến bạn bè quốc tế phải kinh ngạc. Họ thường tham gia vào các cuộc thi ăn uống để nhận những phần thưởng khủng. Và nhiều YouTuber đã xác lập những kỷ lục điên rồ trong ăn uống. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 8 kỷ lục ăn uống YouTuber Việt khiến thế giới khóc ròng. 8. Ăn 60 trứng vịt lộn. Bạn có thích ăn trứng vịt lộn không? Và thành tích cao nhất bạn ăn món này là bao nhiêu? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Trong video được đăng tải trên kênh YouTube, kênh bên lề, Tuấn Sumo cùng đối thủ Bo Cu Quẹo đã tham gia thử thách tiêu diệt 120 trứng vịt lộn. Theo yêu cầu của trò chơi, mỗi người sẽ được chia 60 trứng, không phân định thắng thua. Ai ăn càng nhiều thì càng thưởng cao. Hai thí sinh cũng được cung cấp nước uống và nước chấm thơm ngon, và có cả người đập trứng sẵn ra tô lớn. Khi mới bắt đầu, cả hai khá khí thế và ăn liên tục. Nhưng khi số trứng đã vượt quá nữa, đối thủ của Tuấn Sumo đã bắt đầu tỏ ra bơ phờ và nhịp độ chậm dần. Cuối cùng phải dừng lại khi còn tới 21 trứng chưa ăn. Trong khi đó, Tuấn Sumo vẫn còn khá thảnh thơi, anh cứ từ từ và tiêu diệt hết 60 trứng vịt lộn và giành phần thưởng cao nhất. Thậm chí anh còn chẳng có dấu hiệu là đã tới giới hạn. Rồi, ở đây là sạch bát nha nha. Tổng cộng là Tuấn Sumo 59 trứng. Bên đây là nhiêu ta? 41. Trước đó, trong cuộc đấu 100 trứng, anh đã giành phần thắng về mình, thậm chí còn ăn hộ luôn số trứng còn lại của đối thủ. Trong cuộc đua này, có lẽ cũng nên nhắc đến chú Ba trên kênh ẩm thực đồng quê với thành tích 50 trứng vịt lộn. Có lẽ chú rất thích món này, bởi ngoài vỏ trứng thì chú chén hết từ cái cho tới phần nước bên trong. Cái nữa cạn luôn, vừa nước vừa cái đều hết luôn. Cùng thành tích với chú Ba còn có Thánh Ăn Cái Tàu của kênh Tâm Chè Vĩnh Long. Kinh ngạc hơn nữa, với số lượng 50 trứng, vị Thánh Ăn này đã sửa gọn chỉ trong vòng 10 phút. Có lẽ người bình thường chẳng ai có thể phá được kỷ lục này. Ông ăn hết 49 trứng luôn hả? 49 trứng. Trời ơi, tính luộc 50 trứng vịt lộn, đừng ăn. Ổng giọng hết trơn rồi mọi người. 7. Ăn 6 kg phở. Phở là một trong những món ăn quốc hồn quốc túy của Việt Nam, được rất nhiều bạn bè quốc tế yêu thích. Trên các trang thông tin, rất nhiều cuộc thi về thử thách tô phở khổng lồ, và có rất nhiều người đã thử thách nhưng phải bỏ cuộc vì không hoàn thành nổi. Tuy nhiên, nếu để chú Ba ẩm thực đồng quê tham gia, chắc chắn phần thắng sẽ thuộc về chú. 4 kg 4. 4 kg với lần thứ 6 là cũng là 6 kg. Bởi theo video YouTube được đăng tải, một mình chú đã hoàn thành thử thách ăn 6 kg phở. Đặc biệt là chú chỉ ăn trong khoảng hơn 30 phút. Một tốc độ đáng nể đối với thử thách khó nhằn này. Đó là chưa kể, chú còn hấp hết phần nước trong tô. Có đường thắng một móc luôn. Rồi, hết luôn. Lại thua bóc tiếp. Ngoài kỷ lục này, chú Ba thử thách hoàn thành 8 tô bún riêu cua full topping. Người thường giỏi lắm chắc cũng chỉ ăn được hết 2 tô này mà thôi, chứ chẳng thể nào vét sạch như chú. Thế nhưng dù là thử thách ra sao, ăn nhiều thế nào, chú Ba trong mọi video đều không có dấu hiệu tăng cân. Đây là điều mà rất nhiều người mơ ước, đặc biệt là hội chị em. Rồi xong. Mà nó ngon quá, bây giờ thôi nói cũng đụng mày chút ấy. 6. 12 chai bia trong vòng 21 phút. Nghe đến bia rượu, có lẽ nhiều bạn nghĩ kỷ lục sẽ thuộc về các chàng trai phải không? Sai rồi nhé, chị em chúng tôi mà uống thì có khi bỏ xa các anh đấy. Như trong cuộc thi giành chiếc iPhone 14 Pro Max trong lễ hội UG Beer Fest do TTC World thung lũng tình yêu tổ chức, chị Ka Game, một người phụ nữ dân tộc Cơ Ho, đã giành chiến thắng trước các chàng trai. Với kỷ lục uống 12 lon bia chỉ trong 21 phút 33 giây. Hiện nay, nếu so trình về tốc độ, Nga Sumo có lẽ là người đang nắm giữ kỷ lục cao nhất, khi cạn 6 chai bia chỉ trong vòng 1 phút. Khi được thử thách từ một chàng trai nước ngoài,
Cô nàng có vóc dáng nhỏ nhắn này đã nhanh chóng đánh bại đối phương. Trong khi anh chàng vẫn còn hơn phân nửa số bia chưa kịp uống, khiến cô phải uống phụ cho một phần. Không 15 giây. 45. 47, 48. Trời ơi, trời ơi, 49 giây. Anh đi mất nửa rồi. Anh chưa tới nửa đường đó. Em đây hả? Khuyến mại đi, khuyến mại đi. Là em không? 1, 2, 3. 5. Ăn thịt mỡ luộc. Theo các nghiên cứu, nếu bạn ăn thịt mỡ đúng cách, bạn có thể kéo dài thêm tuổi thọ của mình. Thế nhưng không phải ai cũng thích ăn loại thịt này. Có người sẽ chỉ thích ăn thịt nạc và không đủ một tí mỡ nào. Bạn là người thuộc team nào, thịt mỡ hay thịt nạc? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Trong video trên kênh của mình, Dương Cư Vlog đã mua về một tảng mỡ nặng 2,5 kg về ăn. Đây là một tảng mỡ đạt chất lượng luôn các bạn à. Sau khi rửa sạch, sẽ được cắt miếng vừa ăn và đem đi luộc chín. Sau đó chấm với chén muối ớt, được pha thêm một ít bột ngọt, tí chanh, tí tỏi cho dậy mùi. Nhiều người nhìn vào có lẽ sẽ cảm thấy rùng mình vì độ ngấy đến tận cổ, chứ chưa nói đến việc ăn. Thế nhưng chủ kênh vẫn ăn một cách rất ngon miệng. Thậm chí nhiều khán giả còn bình luận, nhưng họ ăn mà phát thèm. Trên YouTube, hiện cũng đã có nhiều team thử thách thịt mỡ, ví dụ như Nhịp Sống Tây Bắc hay Ẩm Thực Đồng Quê. Tuy nhiên, đa phần các kênh đều sử dụng loại vẫn còn tí thịt, tí da để ăn cho đỡ ngán. Một số team thì lựa chọn cách nướng mỡ lên để mỡ ra bớt và dễ ăn. Tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa có ai ăn cả tảng mỡ luộc, không thịt không da được như Dương Cư Vlog. Bốn, kỷ lục ăn mì gói. Mì gói là món ăn đã quá quen thuộc với mọi người, nhưng có bao giờ bạn nghĩ mình sẽ ăn được chục gói mì hay chưa? Nếu ăn được thì bạn cũng là một cao thủ rồi. Nhưng để lập kỷ lục, bạn phải ăn được hơn 20 gói mì cơ. Thanh Ăn Đầu Trọc trên kênh YouTube đã thử thách thành công 20 gói mì cùng 1 kg thịt. Không chỉ vậy, ớt, cà chua, hành ngò cùng nấm cũng được bỏ vào cho thêm nhiều vị. Nhưng anh bưng cả nồi mì lên mà hớp ừng ực thật đáng nể. Không biết dạ dày của anh có đầy hay không mà có thể ăn nhiều đến vậy. Với suy nghĩ sẽ lập được kỷ lục mới, anh chàng Nguyễn Thành Nam của kênh NTN cũng đã đưa ra thử thách ăn hết 100 gói mì. Nhưng có vẻ anh không tự lượng sức. Khi chỉ ăn độ chừng 3 đến 4 gói, anh chàng đã nhanh chóng giơ cờ trắng đầu hàng. Đấy là anh mới chỉ ăn có mỗi mì khô không có nước thôi đấy nhé. Rất là sorry các bạn vì tôi đã nhận lời thách thức này, nhưng mà tôi không thể ăn hết được, thật sự tôi không thể ăn hết được luôn. Nó rất là nhiều. 3. Ăn chè trôi nước. Với những người bình thường, có lẽ chỉ có thể ăn cùng lắm 4 hay 5 viên chè trôi nước là đã thấy tới giới hạn rồi. Ấy vậy chú bà này đây lại ăn luôn tận 51 viên chè vào bụng, khiến người thử thách chung với mình phải bái phục và dễ dàng nhận lấy tiền thưởng 1,7 triệu. Sạch luôn. Bà biết. Qua dự. Ok ha. Tại Hạ xin bái phục. Bái phục ra. Tuy nhiên, không dừng lại ở đó. Trong một thử thách chỉ ăn một mình, 60 viên chè là kỷ lục mà chú ba đạt được. Nhưng mà em nói trước nha, bây giờ em để 60 viên đây, anh ăn được bao nhiêu thì anh ăn. Nhìn chú ăn từ tốn và ngon miệng, làm người xem cũng muốn ăn theo. Nhưng mà ăn được như chú, quả là chuyện không tưởng. Người nhỏ con mà sức ăn của chú đủ khiến người khác phải khiếp vía. Không ngờ anh ăn hết 60 viên luôn. 2. 11 đĩa cơm tấm. Nói về nhỏ con mà ăn mạnh thì Thánh Anh Việt còn có Thánh Anh Cái Tàu của kênh Tâm Chè Vĩnh Long. Người đàn ông này đang nắm giữ kỷ lục khủng khiếp của Việt Nam khi trong vòng chưa đầy 1 tiếng, Thánh Anh đã xử nhanh hết 11 đĩa cơm tấm xương bì. Ăn cơm để chắc bụng no lâu và bụng thì cũng có giới hạn. Nhưng ăn như người đàn ông này thì chắc chắn là một cái dạ dày không đáy. Chứ làm cách gì cho hết từng ấy dĩa cơm vào bụng chỉ trong thời gian ngắn được. Ăn nhiều thế này thì cái dạ dày bình thường lên tiếng kêu cứu ngay. Chín 10. Quá hay, đã vượt qua thử thách lụm của anh chè 500k rồi các bạn. Mặt khác, nếu nói về cơm, trong các Thánh Anh cũng có thể kể đến Dương Duba.
Một cuộc chiến gay cấn chú ba của ẩm thực đồng quê, Dương Duba với sức ăn kinh người của mình đã giành chiến thắng chung cuộc khi chỉ mất 7 phút để ăn hết 6 đĩa cơm. Tính ra Dương Duba chỉ mất hơn 1 phút để ăn, quá khủng khiếp các bạn à. Sao? Wow, trời ơi. Quá ghê luôn. Trời ơi, kèo. 1. Tô bún bò 4 kg trong 30 phút. Anh chàng Đan Khoa, chủ kênh Thành Mập Food, là một YouTuber ẩm thực thường xuyên chia sẻ nhiều món ngon của Việt Nam. Ngoài ra, anh còn là một trong những thánh ăn nổi tiếng, được nhiều người biết đến với sức ăn kinh người. Trong một lần tham gia thử thách tô bún bò Huế 4 kg, Khoa đã xuất sắc giành được 2 triệu tiền thưởng. Nhìn tô bún không có gì quá lớn, nhưng nghĩ xem liệu bạn có thể một mình ăn hết 1,2 kg bún, 1,2 kg đồ ăn, 1 ca nước 2 lít hay không? Đặc biệt là trong thời gian chỉ 27 phút ngắn ngủi. Giây phút căng thẳng. Trước đó, Khoa từng thử thách thành công với tô bún bò 3 kg với thành phần gồm 1,2 kg bún, 300 g giò heo, 300 g lá mía, 300 g bò viên, 100 g bắp hoa, 800 g nước lèo. Một phần ăn quá sức tưởng tượng với mọi người. Trong những thanh ăn trong danh sách hôm nay, ai là người khiến bạn ngạc nhiên nhất? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.